dẫu trần gian bao la đến đâu nơi anh là nhà. Lần này chắc chắn không biết đào cái này. Đào thằng cao vót nữa à? Thằng chương vót à phơi bọc bị siêu thị như thế ấy. bớt nè nhiều đừng có dục vô. Nó món gì đã nó? Hả? Món gì? Này này một tí nó kêu đây đó. Vào đây ông nhau người chú không vào đây. Vâng, sâu mà ra thông thông mày. Tôi à tôi buộc nó. Lấy tiêu xanh đã đắng gì? Mà ông vô ba mó đi bốc. Hờ chơi cái đuôi rồi. Đã ba mà mùi máu. Một tỏ bay chan nuôi. Lần sau rút kinh nghiệm nha. Cái chạy thêm. Cái gì cái cối vậy đâu. Quý để tép lên Quý. Có con tôm nữa mà. Tép này nước sao được. Thon nó mưa. Anh đi bò sen này nấu trọc pin với nhà nó vẫn là về lan cặp vô tay. Để vòng vòng cũng được.
có nên chặt thêm nữa chia nhà hai nhưng ông rồi ba nó mua ở đâu á không cham nữa trời hết nước hết ngon á. ở đó có ông cái gì này trên này lẹ đánh chu view đánh tranh view nhưng mà cho đâu xin chùm này họ lùi ra bởi vì tranh view họ có lùi đi bắt có cái này thế thì con đó còn những tôi tinh đâu đặt cô vào đây hả? Về một cái ngắn nhá. Thôi rất à. nãy giờ chưa Để chụp cho spray nè. anh cô ơi chấm cô lên ơi đi xịt lại chứ con mà chặt mắt chân xịt sống con thì hai bài offline hạt ngọt kinh biết nhắm tiếp đi này ốm đâu vừa rồi không kia thì năm nay bạn bài bỏ bài casino nó đến chưa đàn cho anh đó bật khơi thì chuột kho mày cái chờ lâu bay cũng được bỏ bay bỏ ấy làm coca ra cho nó quay là đúng hệ luôn Ê má. mùi không ở đến à thấy mình chấm không Đồ má nhóm mình. Nhắn nhủ gì với mẹ không? nhưng hốt co cho mình ngay lên này mẹ giữ chén đã luôn liêu nãy kìa tình coi 20 kg ăn bông bơ xì ba này tụi mình có ai ăn đâu mà rửa chén đâu đi bắt này khơi thông đấy là tinh trào là rồi lại kilo trên kia đi đi bỏ ai nhằm tên hòm lại kilo cay không nhé Không ai ăn hết ta. Nhanh nha. ô rung lơ mình chùm phu Nhưng mà cái lái quá được. Bọn cho được cái đây một chuyến trời.